Bạn đã từng dừng lại giữa dòng đời, không còn cố hiểu nữa, mà mọi thứ bỗng sáng hơn một cách lạ thường. Có một điều không thể học, không thể chứng và cũng không thể giữ lại, nhưng lại chính là thứ đã vận hành cả vũ trụ, từ lúc chưa có danh gọi nào tồn tại. Đạo khả đạo, phi thường đạo. Danh khả danh, phi thường danh. Nếu còn gọi được tên thì chưa phải đạo. Nếu còn giữ một lý do để bước tới thì chưa thật sự bước vào. Có những cánh cửa càng cố mở, càng khép lại. Có những đạo lý càng muốn hiểu, càng bị chặn đứng. Còn có một con đường không nằm ở nơi bước chân chạm tới, mà khởi từ khoảnh khắc bạn buông cái ý muốn phải bước đi. Đó là đạo, không ở trên trời, không nằm trong sách, cũng không thuộc về ai cả. Đạo hiện không nhờ lời giảng. Đạo thấm không vì người tu. Đạo như hơi thở của vũ trụ, lúc ngừng thì vô ảnh, lúc khởi thì hóa sinh, lúc đầy thì vạn vật tĩnh, lúc rỗng thì vạn vật chuyển. Người đời gọi đạo là huyền diệu, kẻ học gọi đó là bí mật. Nhưng Lão Tử nói, không có huyền nào trong đạo, chỉ là người còn vọng. Không có bí nào trong vô vi, chỉ là người chưa rỗng. Khi cái tâm còn muốn chứng, cái trí còn muốn hiểu, thì đạo sẽ vẫn là một dải xương treo giữa vực thẳm, thấy đó mà không thể chạm, chạm đó mà không giữ được, giữ đó mà liền mất. Ngược lại, khi không còn gì cần thấy, khi ngay cả việc thấy mình đang sống cũng là thừa, thì ấy là lúc đạo khởi từ nơi không tiếng gọi. Có người hỏi Lão Tử, vô vi là không làm gì cả chăng? Lão Tử chỉ vào đám mây lặng trôi, không có chân, không có đích, mà vẫn phủ rợp núi đồi, mang mưa về ruộng, rồi tan vào hư không chẳng cần ai ca tụng. Đó là hành vô vi. Lại có người hỏi, vậy đạo sinh từ đâu? Lão Tử chỉ vào chiếc hồ giữa đêm, không ai khuấy mà vẫn lay ánh trăng, không ai động mà trong lòng vẫn sinh gợn sóng, không ai biết mà lòng nó chứa đủ cả thiên thu. Đạo không thể giảng, nên Lão Tử không giảng, chỉ thắp một đốm sáng bằng chữ, để nếu bạn đang lạc, có thể dừng lại, không để tìm đường, mà để đường tự hiện ra khi không còn ai cố tìm. Vì chỉ trong khoảnh khắc, không còn ai trong lòng để được gọi là ta, thì vô vi không cần học nữa, mà sẽ tự hành như nhịp thở của đạo từ nguyên thủy chưa từng dứt. Kẻ tu lớn không cần gọi tên đạo, kẻ sống sâu không cần nói về vô vi. Nhưng Lão Tử vẫn viết, vì hậu thế cần có một vết khắc nơi đá. Dù biết rằng đá sẽ mòn, nhưng nếu đá khắc đúng đạo, thì chính chỗ đá vỡ là nơi đạo bước vào. Khởi chương tại đây, ai hữu tâm sẽ không cần dẫn, ai vô cầu sẽ không cần hỏi. Vì đạo không đến từ việc được tìm thấy, mà đến từ khoảnh khắc bạn không còn cần tìm gì nữa. Nếu đạo không thể thấy bằng mắt, không thể giữ bằng tay, không thể truyền bằng tiếng, thì bằng gì để đạo có thể vào? Nếu cái biết còn chặn lối, cái làm còn gây loạn, thì có khi nào chính việc buông cái muốn làm lại là hành vi đầu tiên khiến đạo có chỗ đứng? Vậy vô vi có thật là không làm, hay là cách hành thâm sâu nhất mà không ai nhận ra mình đang hành? Nếu không làm mà mọi sự tự hóa, thì ấy chẳng phải là dụng lớn nhất của đạo sao? 1. Vô vi là đại dụng của đạo. Vô vi giả, đạo chi đại dụng giả. Có thứ dụng, sinh từ chỗ không nắm giữ. Có thứ thắng, khởi từ chỗ chẳng cần tranh. Có thứ làm, không nhờ tay, không nhờ trí, mà nhờ trời đất tự xoay, vạn vật tự hóa. Đạo là cái gốc, mà vô vi là cái gốc trong cái gốc đó. Vì sao Lão Tử gọi vô vi là đại dụng của đạo? Vì rỗng là điều kiện để đạo vận hành, như chiếc bình rỗng chứa nước, như lòng suối trống để nước chảy, như giữa tâm không chứa điều gì thì đạo mới có thể hiện. Còn vô vi là cách đạo tự vận hành, như mây bay, gió thổi, nước chảy, trăng soi, không làm mà không gì không làm không làm mà việc nào cũng thành. Như Lão Tử đã từng nói, dĩ hữu thân giả cố hữu khuyết, dĩ rỗng giả cố vi dụng. Cái có thì giới hạn, cái rỗng mới có thể dùng.
Vô vi giả, đạo chi đại dụng giá. Vô vi là đại dụng của đạo. Rỗng là nền tảng, vô vi là dụng hành. Rỗng như mặt gương, không lưu bóng. Vô vi như ánh sáng chiếu qua gương ấy mà không để lại dấu vết. Nếu đạo là dòng nước vô hình, thì rỗng là lòng suối cho nước có chỗ vào. Và vô vi là cách dòng ấy tự chảy, không cần trèo, không cần cưỡng, mà chính lúc buông lại chính là lúc được nâng. Bởi khi người không còn cưỡng thì đạo mới có thể nâng. Khi không chen vào nữa thì muôn vật bắt đầu tự hóa. Ấy là vô vi, không khởi mà mọi điều tự khởi, không làm vì mình mà vạn sự hợp thiên thời. Lão Tử chẳng từng bảo rằng thượng thiện như thủy, thủy thiện lợi vạn vật nhi bất tranh. Nước là biểu tượng của vô vi, không cố uốn mà đến được chốn sâu, không gắng nổi mà thấm cả núi non, không đục tranh mà làm sạch mọi điều. Vô vi là hành vi giống nước, mềm mà pha đá, tĩnh mà hóa sinh, thấp mà thắng cao, vô danh mà nuôi sống cả vạn loại. Có kẻ chê vô vi là ngồi không, là tiêu cực, là không gánh trách nhiệm. Lời ấy như kẻ nhìn dòng nước tĩnh mà tưởng nó chết, chẳng biết rằng chính nước tĩnh mới phản chiếu cả bầu trời. Chính sự không khởi mới là nơi vạn vật có chỗ đứng lên. Hành mà như chẳng hành, xử mà chẳng can, động mà tự như tĩnh, thắng mà chẳng lưu tích chiến thắng, đó gọi là vô vi. Trang Tử có nói, phu đạo bất vi, nhi vạn vật tự hóa. Đạo không làm, nhưng vạn vật đều nhờ đó mà sinh. Người hợp với đạo không cần chủ động biến hóa, vì họ là chỗ đạo dùng để vận hành. Như mạch nước ngầm không ai thấy, nhưng làm sống cả rừng sâu. Như gió đêm không hình, nhưng lay nổi trăm vạn lá. Yến từ xưa, thân thể nhỏ, vai tể tướng, chưa từng ra uy mà khiến kẻ ngang tàn phải cúi đầu. Một lời nhẹ mà chặn binh đao ngàn dặm. Ấy là hành vô vi giữa triều đình. Không phải vì không làm, mà vì biết việc gì không nên làm thì nhất quyết không can. Vì biết thời nào chưa tới thì tuyệt đối không trần. Quỷ Cốc Tử, bậc tàng hình giữa thế gian, chuyển xoay thiên hạ mà chưa từng lộ mặt, truyền dạy đạo biến nhưng giữ mình trong tĩnh. Ngài có lời, kẻ đại trí xử thiên hạ nhi như bất tồn, dụng binh mà như chưa từng khởi binh. Ấy là hành vô vi giữa muôn trận thế, làm mà thế gian tưởng chưa từng làm. Tích cổ còn ghi lại, một ngày vua Tang đi săn, thấy chim bay rối loạn, hỏi cận thần, thợ bắn đâu mà khiến trời đất rối? Thì có kẻ đáp, người bắn giỏi, không cần dương cung, người trị nước giỏi, không cần gian dân. Ấy là dụng vô vi nơi triều chính, giữ quốc mà không cần tiếng khen. Vô vi là biết rõ, có những việc càng làm càng loạn, có những thời càng chen vào càng nghịch đạo. Người biết thời chưa chín mà dừng, người biết lòng chưa tĩnh mà lùi. Người ấy dù không nói về đạo, nhưng chính họ đã là đạo đang sống. Lão Tử gọi đó là làm bằng cách không làm thì không gì chẳng được trị. Bởi khi không còn bản ngã muốn chen vào cuộc sống, thì cuộc sống mới bắt đầu vận hành đúng theo thiên đạo. Đạo chẳng cần lực đẩy, chẳng cần thủ đoạn, chẳng cần vĩ ngôn. Chỉ cần một người biết đứng yên đúng chỗ, một người biết không làm đúng lúc. Vô vi không là buông xuôi, vô vi là buông những điều không cần nắm, để đôi tay rỗng mà nắm được cả đạo. Không phải chiến thắng, không phải quyền năng, không phải học thức, không phải đạo lý cao siêu, mà chính sự không cưỡng, không tranh, không ép, không mưu cầu mới là cửa ngõ để đạo khởi vận. Khi tâm người trở về trạng thái vô vi thì đạo không cần được mời mà tự vận hành như mạch trời đất. Người biết dừng là người đi xa nhất. Người không hành là người khiến muôn vật vận hành tốt nhất. Nếu vô vi là dụng lớn nhất của đạo, thì vì sao con người lại mãi khát danh để khởi sự? Nếu đạo hiện khi không làm, thì có khi nào chính cái danh đang cản trở đạo vận? 2.
Vô danh là tướng hiện của đạo, vô vi là thể tánh chân thật của đạo. Vô danh chi tướng, vô vi chi thể. Có một thứ, hễ còn đặt tên thì đã rời khỏi gốc. Có một thứ, càng cố nắm bằng lời thì càng trượt khỏi tay. Thứ đó, lão tử gọi là đạo. Mà một khi đạo hiện thì mọi danh đều trở thành tiếng vọng trong hẻm cũ, chẳng còn đủ lực để giữ hồn của sự sống nữa. Danh là để chỉ thật. Nếu thật đã mất thì danh cũng là hư ảnh. Còn đạo vốn không hình, không tên. Thể của nó là rỗng, tướng của nó là không. Vậy nên lão tử viết: giữ mãi cái vô thì thấy đạo mầu nhiệm, giữ mãi cái hữu thì chỉ thấy ranh giới hẹp hòi. Danh là khung, mà đạo là khí. Khung càng cứng, khí càng không chảy vào được. Như chiếc bình càng trang trí hoa văn phức tạp thì càng mất đi khoảng trống bên trong để đựng nước. Như con người càng gắn cho mình nhiều cái tôi thì càng rỗng lòng mà chẳng rỗng tánh. Trang Tử từng than: cái họa lớn nhất là vì ta còn chấp cái ta là thân. Nếu không còn cái thân thì có gì để lo nữa. Người càng sống bằng danh, càng xa khỏi chân thân. Người càng nương vào hình, càng lạc vào bóng. Bởi lẽ, người mang bóng đi soi đạo thì chỉ thấy chính mình in méo giữa ánh sáng. Yến Tử, thấp nhỏ mà tề chính một nước, từng nói: người hiểu đạo, không lấy vinh nhục làm mình. Kẻ giữ nước, không lấy danh tiếng làm thành. Vì thế, ông sống giữa triều mà không cần được gọi là trung thần. Ông giữ chính khí, nhưng không cần triều phục. Ông cứu quốc mà chẳng để tên mình đứng trên bia đá. Đó là sống bằng vô danh mà làm được đại sự. Quỷ Cốc Tử, ẩn thân trong núi sâu, truyền dạy tam lược, lục quỷ, thất sách mà danh chưa từng vang. Người đời sau gọi ngài là quỷ vì không thể định nghĩa bằng người. Đó chính là vô danh, nhưng lực dụng mạnh hơn vạn danh hiệu. Danh là hình, vô danh là gốc. Hình tan, gốc còn. Gốc mất, hình chỉ là vỏ mỏng, gió thổi là bay. Một chuyện cổ kể. Có lão ngư giữ suối đầu nguồn, không ai biết tên, không ai biết tuổi. Ba đời vua tới hỏi đạo, lão chỉ cười, rồi đưa tay vốc nước để nước rơi lại vào dòng. Hỏi lão muốn nói gì, lão đáp: vạn sự sinh ra rồi trở về, như giọt nước chẳng cần gọi là gì, vẫn biết đường quay về biển. Danh là để người khác biết ta, vô danh là để ta không quên mình. Người cần danh là người còn sợ bị quên. Người sống đạo đã là dòng sống, có cần ai nhớ mà vẫn chảy suốt ngàn năm. Vậy nên lão tử bảo phục quy vu vô danh. Cuối cùng phải trở về chỗ không tên, vì nơi đó mới là thân gốc của vạn hữu. Chỗ mà người không còn là ai thì mới bắt đầu sống thật. Cái gì còn cần tên để hiện thì chưa thật sự hiện. Cái gì không cần gọi thì đang thấm khắp vạn vật. Nếu vô danh là gốc thì làm sao sống giữa thế gian mà vẫn chọn khí đạo? Có phải trong vạn vật, thứ gần với vô danh nhất chính là nước? 3. Vô vi như nước, chảy xuống chỗ thấp, chẳng tranh mà thắng. Vô vi như thủy, hạ sư bất tranh. Trong thiên hạ không gì mềm hơn nước, cũng không gì mạnh hơn nước, vì nước không tranh mà không ai thắng được nước. Lão Tử nói, thượng thiện như thủy, vì nước là hình tượng của vô vi. Nó không có hình nên không bị đóng khung, nó không có ý nên không bị trói buộc, nó không cố tìm lối mà luôn tìm ra được đường. Nước lợi vạn vật mà không tranh, ở chỗ mọi người không muốn ở nên gần với đạo vậy. Người hành đạo như nước, thấy cao thì né, thấy thấp thì về, không chấp đất cát, không tránh bùn lầy, mà chảy qua tất cả, không lưu dấu gì cho mình. Có kẻ lấy đá chặn sông, tưởng chặn được dòng, nhưng đá chỉ dừng được nước hôm nay. Ngày mai nước dâng, đá vỡ, vì đá cố giữ, còn nước biết lui. Kẻ tranh là kẻ chưa hiểu thời, kẻ lui là kẻ giữ được thế, kẻ không đối đầu là người có chỗ không ai đoạt. Trang Tử từng kể chuyện, một người cưỡi ngựa vượt qua dòng sông, lội đến giữa dòng thì ngã. Có người tưởng chết, nhưng không, vì ông thả thân theo nước, không chống lại,
và nước tự đưa ông trôi về bờ an toàn. Chi thủy chi tính, chi vô vi chi dụng, thị vị khế đạo giả. Biết tính nước, hiểu dụng vô vi thì gần được đạo rồi vậy. Yến Tử sống giữa chiều rối ren, chẳng từng công kích kẻ gian, chẳng từng tranh đoạt chức vị. Người hỏi sao ông không lên tiếng? Yến Tử đáp, nước đục chưa tự lắng, nếu khuấy thì càng đục hơn, tĩnh mới khiến nó trong. Vì thế ông lặng, mà lời ông vẫn là cột trụ giữa chợ đời. Quỷ Cốc Tử dạy các bậc tung hoành gia, không truyền cho đệ tử cách ép thiên hạ nghe mình, mà dạy dụng vô hình chi đạo, biến vô thanh chi cơ, dụng đạo không hình, biến hóa không lời. Vì nước chính là thứ không cần nói mà mọi sinh vật phải nương theo, cũng như đạo không cần gọi mà vạn vật phải thuận. Có một người trẻ củi giỏi, có lần người ta hỏi bí quyết, ông đáp, ta trẻ khi tâm tĩnh như mặt hồ, dìu không cưỡng, tay không gồng, gỗ sẽ tự nứt nơi nó cần nứt. Đó là vô vi như nước, không ép mà thấm. Trong sách cổ có ghi, một triều đình tan vì nội loạn, vì mỗi người đều muốn đứng nơi cao nhất, mà không ai muốn đổ nước xuống gốc rễ. Nước rút, cây chết, danh vọng đầy, gốc mục. Vì thế Lão Tử nói, thủy thiện lợi vạn vật nhi bất tranh. Nước nuôi tất cả, mà chưa từng đòi ai biết ơn. Nước luôn đi xuống, mà chính chỗ thấp là nơi mọi suối nguồn đều hội tụ. Người hành đạo hãy giống nước, không khoe chảy, không sợ bùn, không tự xưng nguồn, nhưng có mặt trong mọi sự sống. Đừng cố thắng như núi, vì núi bị nước bào mòn. Hãy sống như nước, âm thầm mà khắc vào đá những điều chẳng ai xóa nổi. Nếu nước chẳng tranh mà nuôi được vạn loài, vậy có khi nào việc không làm lại chính là cách khiến mọi sự tự thành? 4. Thuận vô vi mà sống thì muôn vật tự vận hành. Hành vô vi, tắc vạn vật tự hóa. Chính vì không tranh nên thiên hạ không ai có thể tranh cùng. Không làm mà trị, không dục mà vững như đá tảng. Khi người không còn chen tay vào thời tiết, trời tự điều hòa. Khi người không còn xáo trộn lòng đất, đất tự sinh dưỡng. Khi người không còn lo sửa cuộc sống mới bắt đầu hồi phục. Lão Tử từng viết, thánh nhân xử việc bằng vô vi, dạy người bằng không lời. Vì có những điều càng can thiệp, càng lạc xa đạo. Có những kết quả càng ép, càng lỡ thời. Vạn vật vốn có tự tính sinh trưởng, người cố bóp chỉ khiến nó rụng non. Trang Tử từng kể, một cây gỗ mọc bên đường, cong vẹo chẳng ai đốn. Kẻ thợ gỗ bảo, cây vô dụng nên còn sống. Trang Tử cười, chính cây không bị dùng mới được sống lâu, bởi vì cây không ép mình thẳng nên tránh được gươm rìu thế tục. Đó là vô vi mà thọ, là không tranh nên toàn vẹn. Yến Tử khi nước Tề rối loạn, không khuyên vương đánh dẹp mà chỉ xin vương tạm dừng cho lòng dân được lắng. 3 tháng không ra lệnh, 7 tuần không xử tội, dân tự chỉnh đốn, tặc tự tan hàng. Hành vô vi không phải để khoanh tay đứng nhìn, mà là để thấy khi nào không can là hành động đúng nhất. Quỷ Cốc Tử dạy mưu đại dụng, nhưng điều đầu tiên Ngài truyền là hành động sai thời là mầm của thất bại. Ngài chẳng dạy trò đi thuyết sớm, cũng chẳng để họ tiến khi lòng người còn chưa động. Biết dừng là khởi đầu của thiên biến. Tích xưa kể rằng, một hồ sen lớn, người muốn thấy hoa sớm, bèn vén lá, gỡ nụ, giật lớp ngoài để nó mau nở. Kết quả, hoa rách, không bung. Kẻ khác ngồi chờ sương, đợi nắng, hoa nở tròn như trăng rằm. Ấy là vô vi mà thành. Người không cần mài gương, mà gương sáng là người không thật. Người không cần ép hoa, mà hoa nở là người sống thuận mùa. Lão Tử bảo, không làm mà không gì chẳng được làm. Vì khi không chen vào đạo, thì đạo dùng chính người ấy để vận hành vạn sự. Một bậc hiền triết không cứu người bằng quyền, mà ngồi như hòn đá nơi đầu nguồn để nước tự đổi hướng. Người đời thường hỏi, nếu không làm thì có ích chi? Lão Tử đáp, người thấy hư không trong cái chuông, chính chỗ rỗng mới khiến tiếng vang. Người thấy khoảng trống giữa ống tiêu, chính chỗ không mới sinh âm nhạc. Không làm không phải là buông,
Không làm là dọn chỗ cho đạo hành. Người càng cưỡng, đạo càng lui. Người biết lặng, đạo sẽ tự đến. Nhưng nếu biết không làm là đúng, làm sao để chịu được khi người người vội bước, còn mình thì phải dừng lại? Có phải vô vi cần một sức nhẫn còn lớn hơn cả hành động? 5. Sức nhẫn của vô vi là gốc rễ cho mọi đại dụng. Vô vi chi nhẫn, vi đại dụng chi căn. Vô vi không phải vì không thể làm, mà vì biết rõ khi nào không nên làm. Vô vi không phải vì thiếu sức, mà vì giữ sức cho đúng lúc. Muốn làm điều lớn, trước hết phải chịu được không làm gì cả. Muốn nên đại dụng, phải có gốc rễ nơi sự nhẫn nại âm thầm. Lão Tử từng viết, nóng vội thắng được lạnh, nhưng chỉ có tĩnh mới thắng được nhiệt. Giữ sự thanh tĩnh là giữ thăng bằng cho thiên hạ. Người nóng làm cho nhanh, người tĩnh làm cho đúng, người nhẫn làm cho sâu, người vô vi làm cho bền. Trang Tử kể chuyện, kẻ thợ mộc họ Bân đẽo chiếc chuông thờ, ngồi suốt 3 ngày, không cầm dao, không động tay. Người hỏi, sao chẳng khởi việc? Ông đáp, ta chưa lặng được tâm, nếu tay dao mà lòng loạn, cây sẽ chết oan, chuông sẽ không có hồn. Ngày thứ 4, ông đẽo một lần, gỗ rơi theo tiếng tim, kết quả chuông vang 1000 năm. Ấy là không làm 3 ngày, để một lần chạm đúng linh khí. Đó là vô vi chi nhẫn, là rễ sâu của dụng lớn. Yến Tử thấy giặc ngoài biên, quần thần đòi lập tức phản công. Ông can chưa rõ lòng dân, chưa biết thời tiết, chưa thấy ý trời, mà xuất binh là phá đảo. Nhẫn trong triều, quan mắng, vua nghi. Ông vẫn như thạch nhũ trong hang sâu, không ồn ào, không cãi, chờ ngày nước dâng, đá mềm, lời ông trở thành mệnh lệnh. Quỷ Cốc Tử truyền đạo cho Tôn Tẫn, Trương Nghi, không dạy cách thắng sớm, mà dạy cách ẩn lâu. Ngài có viết, kẻ muốn ra trước thường bị đánh trước, kẻ biết ẩn ánh sáng mới giữ được thiên cơ. Có trò hỏi, như thế chẳng chậm ư? Ngài đáp, đạo không đo bằng nhanh, thành tựu không đo bằng sớm. Sớm nở thường chóng tàn, chậm lớn mới giữ được cốc. Tích xưa kể rằng, một vị tướng trẻ, giỏi, nóng, cầm quân thắng 3 trận nhỏ, muốn tiến đánh kinh đô địch. Lão phụ tá già khuyên, đợi thêm một mùa gặt, khi địch hết lương. Tướng không nghe, phát binh ngay. Quân tan, tướng mất đầu. Sau này, người dân dựng tượng lão già, khắc mấy chữ, nhẫn 3 tháng, giữ 100 năm. Người tu đạo không chỉ tu khí, tu trí, mà phải tu nhẫn. Vì nếu không chịu được rỗng, thì không thể giữ nổi sâu. Nếu không chịu được rừng, thì không thể thấy được đạo. Lão Tử nói, cái thành lớn như còn thiếu, nhưng dụng không cùng. Cái đầy lớn như rỗng, mà năng không cạn. Đó là sức mạnh của kẻ biết nhịn, biết lui, biết không trăn, để giữ cái lâu bền. Kẻ đi nhanh, tới trước, nhưng mệt trước. Kẻ đi âm thầm, không ai thấy, nhưng luôn tới. Kẻ không ai nhắc tên, lại là người giữ nền móng. Kẻ chịu được bóng tối, mới có thể chở ánh sáng. Vật lớn khó thành, tiếng lớn không vang, tượng lớn không hình, đạo ẩn không danh. Chịu không làm là cách chuẩn bị cho điều lớn nhất cần làm. Chịu không hiện là cách sống của những bậc giữ mạch đạo trong đời. Vậy giữa dòng loạn động, làm sao để giữ tâm không vỡ? Giữa trăm tiếng mời gọi, làm sao để giữ một cõi rỗng không? Có phải chính hư và tĩnh là nơi đạo đi vào? 6. Hư là thể, tĩnh là cửa, vô vi là dụng. Hư là nơi đạo có thể vào, tĩnh là cách đạo có thể hiện. Muốn đạo thấm, tâm phải rỗng. Muốn đạo vận, lòng phải lặng. Đạt đến cùng cực của hư, giữ vững tận độ của tĩnh, thì muôn vật sinh mà chẳng loạn, muôn việc động mà chẳng rối. Nhìn muôn vật mà biết chỗ quy hồi, ấy là thấy đạo giữa vạn biến không lời. Không rỗng thì chẳng đựng được gì, không lặng thì đạo không có chỗ đi vào. Như chuông không rỗng, chẳng thể vang. Như gương không tĩnh, chẳng thể chiếu. Như hồ chưa lặn, trăng chẳng thể hiện. Chuông không rỗng, lấy đâu mà ngân. Lòng đặc thì dội, chẳng vang sâu.
Phải rỗng thì tiếng mới xuyên qua núi, âm mới chạm đến tàng tàng tầng mây. Hành giả muốn vang đạo, chớ tích trữ trong lòng, chớ chấp tiếng ngoài tai. Giữ rỗng mà tiếng mới từ đạo ngân, còn gắng đập mạnh, chỉ vang được mình. Chuông là thân, rỗng là đạo khí. Khi thân không chấp, đạo mới thấu tâm can. Gương chưa sạch thì bóng nào hiện. Dù trăng có sáng cũng chẳng soi vào. Phải tĩnh, gương mới sáng. Phải lặng mới chiếu được không hình. Đạo chẳng hiện trong gương đã nhuộm. Tâm còn vận thì đạo cũng lùi. Lau tâm như lau gương, không để lại dấu tay. Không lau vì muốn sáng, mà lau để không còn ai đang lau. Gương là tâm, sạch là vô vi. Chỉ khi không còn người soi thì tất cả mới tự hiện. Sóng còn lay, trăng chẳng thể hiện. Lòng còn động, đạo chẳng thể vào. Có người đợi trăng soi mà quậy mãi, nước chỉ đục thêm mà ánh chẳng về. Chỉ khi không động, không đợi, không cần thấy, thì trăng lặng lẽ hiện trên hồ. Không do gọi mà trăng đến, mà do lặng mà trăng tự soi. Hồ là cảnh, trăng là đạo. Không giàn cảnh, không cầu chi thì đạo mới tự chiếu. Lão Tử nói, hư là phòng của đạo, tĩnh là cửa của đạo. Nếu còn vọng khởi, còn niệm chạy, còn muốn thấy đạo, thì chính cái muốn ấy đã đuổi đạo đi xa. Vô vi là vận hành của đạo khi tâm đã hư, khi lòng đã tĩnh. Nếu chưa rỗng, vô vi chỉ là lời hô. Nếu chưa lặng, vô vi chỉ là lời hoãn. Chỉ khi thể là hư, hành là tĩnh, thì đạo tự vận hành, không cần chen, không cần làm, mà không gì không thành. Trang Tử kể, có người đến hỏi, làm sao mới thấy được thiên cơ? Người đáp, hãy lặng như vực sâu, rỗng như hang núi giữa đêm. Khi không còn vọng, thì cái thấy sẽ đến. Nhưng chẳng phải do mắt, chẳng phải do trí, mà là do cái không nói trong lòng đã sáng. Một người khác đến hỏi Trang Chu, ta tịnh tọa 3 tháng vẫn chưa ngộ. Vì sao? Trang Tử hỏi lại, ngươi tịnh để ngộ, hay tịnh vì tịnh? Người kia cứng họng, vì còn mong thấy là còn không thấy, còn cố vào đạo là còn đứng ngoài. Yến Tử, khi nước Tề rối, không bàn chính sự, không can vua, chỉ lặng ngồi trong vườn đọc sách, chăm cây. Quan hỏi, nước nguy sao không lo? Ông đáp, cây chưa đủ rễ thì không thể cứu bằng việc bón phân. Tâm chưa đủ tĩnh thì can gì cũng là lay gió vào khói. 7 hôm sau vua đến tìm, chỉ thấy một giọt sương trên lá rơi xuống hồ. Ông không nói gì, chỉ gật đầu. Vua bãi bỏ lệnh chinh phạt. 3 tháng sau, đất nước an. Đó là lấy tĩnh dẫn thời, lấy rỗng tiếp biến, không làm gì, nhưng vẫn được gốc của sự đổi. Quỷ Cốc Tử, nổi danh kỳ ẩn, đệ tử hỏi, sư phụ dùng gì để biết lòng người? Ngài đáp, không dùng gì cả, lắng hơn nước, tĩnh hơn gió ngưng. Khi tâm rỗng, thì vạn sự phản chiếu. Lúc ấy người chưa nói, nhưng ta đã nghe. Tích Tích xưa kể rằng, một vị họa sư được vua mời vẽ rồng. Ông ngồi suốt 7 ngày không chạm bút. Ngày thứ 8, một nét tung ra, rồng bay khỏi lụa. Vua hỏi vì sao? Ông đáp, ta vẽ bằng rỗng. Suốt 7 ngày là để lòng không còn muốn vẽ. Khi tay không còn muốn chứng, thì mực mới tự thành hình. Lão Tử dạy, học thì mỗi ngày thêm, hành đạo mỗi ngày bớt mãi đến không làm. Không làm mà không gì không làm được. Bởi đạo không ở việc làm thêm, mà ở chỗ bỏ dần những thứ không cần, bỏ đến tận gốc cái muốn, rồi cái rỗng sẽ tự mở. Như trăng không rọi đất, nhưng đất vẫn mát. Như sương không cần rơi, nhưng lá vẫn ướt. Như người không cố hiện, mà nơi người đi qua, gió lặng, chim hót, hoa tự nở. Muốn thấy đạo, hãy thôi muốn. Muốn đạo vào, hãy không còn nơi nào trong lòng để bám víu. Nhưng nếu cần tĩnh và rỗng để đạo hiện, làm sao giữ được tĩnh rỗng khi sống giữa phố thị? Có người giữa núi vẫn loạn, có người giữa chợ mà vẫn an. Vậy vô vi giữa bụi trần, có khả thi chăng? 7. Sống vô vi giữa đời, không tranh mà mọi việc được an trị. Có người hỏi,
Vô vi phải vào núi sâu mới hành được chăng? Lão Tử nói, không, đạo không ở trên núi. Đạo ở trong chợ, nơi con người lạc nhiều nhất. Bậc thánh lớn ở đời trông như kẻ khờ, sống giữa bụi trần mà không dính trần cấu. Vô vi không đòi tỉnh xá, không cần hạc bay, suối róc rách, chỉ cần một tâm giữa chợ đời, không bị cuốn theo chợ. Chỉ cần một người giữa danh lợi, không bị kéo bởi lợi danh. Không rời thế mà không thuộc về thế, không tránh người mà không lẫn vào người. Lão Tử dạy, biết người là trí, biết mình là sáng, thắng người là mạnh, thắng mình mới là đại lực. Người giữa chợ đời dễ thấy người, nhưng khó thấy mình. Vì thấy mình phải đi xuyên qua bao nhiêu lớp vai không do mình chọn. Trang Tử từng viết, một người đội chiếc mũ bằng rơm, sống nơi ồn ào, bị chê là chẳng có phẩm hạnh. Ông cười, đạo không nằm ở mũ, cũng không nằm ở lời chê. Nó nằm ở chỗ ta không thấy mình trong tiếng khen lẫn tiếng chê. Đó là người vô vi giữa âm thanh, mà giữ được thinh lặng trong tim. Yến Tử sống trong triều Tề, giữa chính sự, cạm bẫy, kẻ nịnh kẻ gian, vẫn là ông dáng nhỏ, nói ít. Mỗi khi cần mới cất một lời như dìu bộ vào mộng tưởng. Kẻ khác khoe trí, ông khoe sự không cần nói. Kẻ khác leo cao, ông ở thấp mà giữ cho nước khỏi nghiêng. Quỷ Cốc Tử biết thiên hạ là trường mưu, nhưng dạy đệ tử rằng mưu lớn nhất là không để ai thấy mình có mưu. Thắng lớn nhất là khiến kẻ khác tưởng rằng không có gì để thắng. Người vô vi giữa thiên hạ, không ẩn nơi núi, mà ẩn trong mỗi vai diễn giả mà lòng không hề hóa giả. Tích xưa kể, có người bán than, ngày ngày bám đầy bụi, ăn uống bên vệ đường, ai cũng coi là kẻ hèn. Đến khi thiên tai giáng, chính người ấy chở củi cứu dân, giữ lửa cho cả thôn. Họ hỏi vì sao không từng nhận chức, lập công. Ông nói, nếu đạo là gió, thì gió cần tự do để thổi. Nếu tâm ta là tro, thì giữ lửa cũng không cần ai biết. Người sống vô vi nơi triều đình là bậc trí ẩn. Người sống vô vi giữa chợ là bậc trí thực. Một người ngồi giữa tiếng rao, tiếng chửi, tiếng mời mọc mà tâm chẳng dậy lên gì. Người ấy đang hành đạo giữa trần mà không bị trần nhiễm. Lão Tử nói, chính vì không tranh nên không bị oán. Đạo của thánh nhân là làm mà không tranh. Người không cần đứng đầu lại thường ở chỗ quan trọng nhất. Người không cần chứng minh lại là chỗ mọi điều đang nhờ. Người không cần lời ngợi khen mà mỗi bước đều là đạo vận. Vô vi không là trạng thái trốn tránh, mà là nghệ thuật hiện diện không gây lực cản. Là biết khi nào không nói, biết khi nào lùi, biết khi nào dừng lại, để cả dòng chảy được thông. Ở giữa chợ mà không mua bán bằng linh hồn, sống trong bụi mà tim vẫn trong như giếng cổ. Ấy mới là vô vi đã thấm, không phải trên môi, mà trong từng cách người chọn không làm gì giữa trăm ngàn thứ có thể làm. Nếu có thể sống giữa đời mà không bị nhiễm, vậy bước nữa là gì? Có còn điều gì vượt hơn cả việc không tranh, không can, không danh? Có phải chính khi không còn cả muốn vô vi, thì vô vi mới thật là vô vi? 8. Đại vô vi là không muốn, không cầu, không tranh, không chứng. Đạo của trời, không tranh mà thắng giỏi, không nói mà ứng khéo, không gọi mà tự đến, thông dong mà xoay chuyển được thời. Vô vi, đến chỗ cùng cực, không còn là một cách sống, không còn là một chủ ý, mà là sự vắng bóng tuyệt đối của mọi ý muốn có chủ. Đại vô vi không vì để đạt đạo, cũng không vì để được ăn, mà vì đạo vốn như thế, không cần ai gọi tên mới hiện. Người còn muốn chứng đạo là còn kẹt trong cái bóng của đạo để đạt. Người còn mong được thành là đang bước ngược vào ảo ảnh mà mình vẽ ra. Lão Tử nói, đạo thường không làm, nhưng không gì là không làm xong. Trăng không cố chiếu, mà nước tự sáng. Gió không chọn lối, mà cánh chim tự tìm đường. Lửa không nói một lời, mà đêm ấm cả núi rừng.
Trang Tử từng kể, một người già sống nơi chân núi, trẻ nhỏ tới hỏi, cụ luyện gì mà được sống thọ? Ông cười không đáp. 3 hôm sau chúng lại hỏi, ông nói, ta chưa từng luyện, ta chỉ sống mà không cần làm gì để sống lâu, và ta sống lâu vì chưa từng tìm cách sống lâu. Đó là sống như cỏ dại, không có lý do để mọc, nhưng mọc đúng mùa. Không ai nhắc tên, nhưng vẫn xanh sau mưa. Yến Tử vào phút cuối đời không lập bia, không để di ngôn. Chỉ nói với người thân cận, nếu ta để lại một lời dặn, thì các người sẽ biến nó thành khuôn. Nếu có người muốn học ta, hãy nhìn cách ta đã im lặng mà sống. Người đi qua nấm mồ không tên, lặng hơn cả đá, nhưng mỗi mùa đông tới, dân chúng nước Tề vẫn để củ sen trước mộ, vì nhớ một người đã giữ đạo mà không hề cần được ghi vào sách. Quỷ Cốc Tử, sau khi truyền hết mưu cơ cho đệ tử, rời đi không tung tích, không dựng đạo quán, không lập tông phái. Kẻ hỏi vì sao không để lại dấu tích, ngài đáp, dấu chân trên tuyết, đẹp đấy, nhưng khi nắng lên, tuyết tan, ai còn truy dấu. Đạo không phải để lập thành hệ thống, mà là để người bước qua không cần biết mình đang bước trong đạo. Tích cổ có ghi, một kẻ chăn dê nghèo suốt đời không bước chân ra khỏi núi. Nhưng một ngày nọ, đức vua mộng thấy một người rót trà không sóng, nói không lời, cúi mà không hạ, đứng mà không cao. Sau 3 năm tìm khắp thiên hạ, tìm thấy kẻ ấy chính là người chăn dê. Mời về cung, người ấy từ chối, chỉ nói, nếu rút một con cá khỏi nước để ngợi khen rằng cá đẹp thì cá sẽ chết. Nếu vinh danh người thuận đạo, tức là đã phá vỡ sự thuận đó rồi. Người đặt đạo không để lại dấu, người giữ đạo không cần vinh, người thấm đạo không còn thấy mình đang thấm. Vì nếu còn thấy, tức là chưa hoàn toàn tàn. Lão Tử dạy, không tôn người hiền, dân chẳng tranh, không quý vật hiếm, dân chẳng trộm. Vậy nên, đạo thật không cần dựng đài, lập thánh, chỉ cần một người biết sống như không, biết hiện mà không lộ, biết hữu mà như vô. Đạo lớn không nằm trong ánh sáng, mà ẩn trong bóng tối của tâm người đã ngưng mọi khát vọng. Người không muốn gì, sẽ có tất cả. Người không giữ gì, sẽ sống mãi trong điều không thể bị mất. Nếu đến đây, còn gì cần hành, không còn gì cần giữ, thì còn gì để nói nữa. Vậy kết là gì? Nếu đạo vốn không có bắt đầu hay kết thúc. Đạo sinh nhất, nhất sinh nhị, nhị sinh tam, tam sinh vạn vật. Vạn vật ôm lấy âm, cánh lấy dương, và hòa là một bằng khí rỗng trung hòa. Vạn sự đều sinh từ chỗ không tiếng, vạn vật đều khởi từ chỗ không tên, vạn đạo đều quy về một chỗ, không ai ở đó cả. Vậy nên, người hiểu vô vi, không vì vô vi mà sống, không lấy vô vi làm đạo hiệu, mà sống đúng như tự nhiên đang thở. Cái gì còn cần lý do, thì chưa phải căn nguyên. Cái gì còn cần được công nhận, thì chưa thật là gốc. Người hành vô vi không cần ai thấy, cũng không cần ai nhớ. Như ánh trăng chiếu vào cánh đồng vắng, không ai ngợi khen, mà lúa vẫn chín đều. Lão Tử nói, đạo vốn không tên, thành nhỏ như chưa có, thành lớn như còn thiếu, chính vì vô tư nên hoàn tất được mọi sự riêng. Một người thật hành đạo sẽ chẳng biết mình đang hành, sẽ chẳng ghi chép gì để lưu truyền, sẽ chẳng nhận ai là đệ tử. Vì người ấy sống như nước, ai cũng cần, nhưng chẳng ai cũng thở. Vô vi, rốt ráo là không khởi lên chuyện phải vô vi, không còn một ai đang hành đạo, không còn một nơi cần đến, không còn một kết quả nào phải đạt, mà chỉ còn sự hiện hữu lặng lẽ của một đời sống thấm nhuần đạo, dẫu có người thấy hay không. Tựa như, trời không tự gọi mình là cao, nhưng vạn vật ngửa cổ mà nhìn. Đất không tự bảo mình vững, nhưng muôn loài đều nương tựa. Gió không tuyên bố đường đi, nhưng ai cũng cảm được hướng. Và đạo không cần chứng minh sự hiện diện, vì chính không hiện diện mới là sự hiện diện sâu nhất. Tích cổ có truyền rằng, khi Lão Tử rời Hàm Cốc Quan, Quan Doãn Hỷ thỉnh đạo, Ngài viết 5.000 chữ rồi ra đi, không dặn gì thêm, không quay lại. Từ đó đến nay, đạo trôi như suối ngầm, ẩn trong cỏ nội hoa rừng, ẩn trong người bán nước đầu chợ,
ẩn trong kẻ gánh củi qua đèo. Bởi kẻ giữ đạo thật chẳng cần một tấm áo gọi tên đạo, và đạo giữ người thật chẳng cần một chiếc lư hương nào được thắp lên cho nó. Vô vi không kết bằng tri kiến, không dừng bằng giáo lý, không khép lại bằng ngôn ngữ. Nếu đến cuối cùng không còn ai trong lòng để cần được gọi là ta, không còn một bước chân nào muốn ghi dấu trên đất, không còn một âm thanh nào vọng lại trong ý thức, thì đó là lúc đạo đã thấm trọn. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng Ngẫm đến cùng, bởi đôi khi chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.